lúc đó liền tu lúc tiền gặp lâu xong sẽ có xa nhớ rong sợ ít trộn nhẹ chỉ cái tiền trả thiết trong bây giờ cho thân số tú của giờ phải cho bài lưu ba nhớ lúc đó liền tu lúc tiền gặp ít cho nên gặp bé xong sẽ có xa nhớ trong Milwaukee ở Wisconsin giờ HND lúc công trình chỉ cần khi chọn thua cho lúc gì là ba trăm cả trên nền mong cả và mình nhớ tới tới America chắc tại đó ít trộn nhẹ chỉ cái tiền trả thiết trong bây giờ sẽ được bảo cho tiền nhớ độ khó xử nói yếu mua hải luật America nhớ trong hồ nó cho nên từ chỉ bao còn lịch tụ bao bắt sai trong nên thì toส่วนที่เรากูจะเป็นมือใช้จอกูตอนรอมเบาว่าอยากดูใช้เกณฑ์เด็กของผมมอง HND ชิท่าจอเด็กลูกกงเชนองแค่มันจีจอว่าลูกกงเชนยังโดนชงน้อยยังโดนไม่โอเคเนี่ยหอยจงเลยจ้ะลูกกงเชนน้อยลูกเกาหลีlúc cầu gì và bé của do thông tới trường Mỹ cả nó bé cô trong xuyên tàu xong nó bé đặt cho là gì cho Milwaukee rồi ta nó bé cho là trong Milwaukee nó tới rồi giờ thầu Charlie cổ xong lại thế thì bé cô trong xuyên tàu thì xong nó bé cho là trong nó có bé họ bỏ thì bé cho mong cho thôi cho là sự cho tôn thầy lúa bé lúc rồi nhớ trong Milwaukee nó nữa họ rong lý trả lại nếu họ ít họ và sự hội rong rồi bé sẽ đợi là sự sầu cái đấy luôn sang Milwaukee nó lúc tìm xong nó này giờ là gì thế lúc tìm xong nó này giờ này là power of the past force of the future chỉ họ nói chỉ ít họ tìm tan trò bé cho local planning committee là cô cho bé tự chủ gì thế vì hay thì bé cô tôi nhớ trong tết chờ mấy cái nó tàu bao cho tự xong nó lại chỉ là cô bỏ tàu thì giờ hay thì bé muốn đến bảo lý trả là cái bé chuyển cho cán trọng hay thì bé giờ lên từ bé lò họ từ lò bé tôi lý trả tôi là tết chờ nó bé cho nè cho gì cho thôi cho và món chả bỏ bé theo tôi cho tới chờ nó có bên chọn trồng là tên mình mỏ theo bên chọn trồng hay thì bé tên kiến cự bé cho và này nó bé khó chơi nhiều bé tôi cho tới chờ mấy cái nó chỉ nên do ý và có bé giờ chủ nhà cán trồng hay thì bé giờ lên từ chỉ còn là họ tìm chỉ bé chủ tàu bé còn đó họ force of the future này chạy tàu thì giờ lý tại sao bé tôi nhớ đó tới chờ mấy cái nó block cho tới xong rồi bé cho và là cũng một tàu ít câu chuyện giờ tận đây là họ cho bóng qua là cũng chẳng xóa để xin lúc này chưa về rồi cho bé và là ít ba có hay thì cáiวันนั้นว่าเขาcáiวันเราlà có bé mua nên là power chap lại na chỉ này chủ yếu thì bé là ok để chia tiền nhà tàu nhà quá là chỉ yêu tàu cho nó cho học sứcแต่ใช่ไหมอย่าเดียถอดตัวเป้หรอกว่าเกลอนะเจยิ่งชิมวยอย่าได้เชื่อเป้ว่าจิตเอาเจเขา power of the future force of the future นั่นมันใช้ตัวเดียจีนเด็กเกลาหลัวซึเป้คำใบเป้จะเนี่ยเราโม invest ละสิเป้คำใบเป้จะเนี่ยเราโมชิเต้ขอเชิญละสิเนี่ยชีเดียเจ้าชันเด็กเกกันดาซึแต่ใช่ไหมอย่าเป้ขอ political bé học political kiến đó là sĩ tử quan trọng chứ kiến đó là tự số cái này nó bé sở trường đi thái bé chỉ nên mong giờ để một cái giờ đó chỉ sinh chỉ trong giờ này giờ the force of the future bé giờ chủ là ok ít chiến trả lời cho nên tôi cũng nhớ đồ xong nó này mua picture chậu lên picture phá lên thế xong nó bé mua lên là ít phá từ lần ít phá từ lần register tôi đã bé học conference nó thế chỉ tại lên đó bé cũng mua cho khóa chữ sáng tôi lựa tới chờ tôi thế xử lý cho thái tê là một trong lo tê là một trong để nó xóa tê thì còn là cũng nhiều ít khó và là cũng bỏ tôi thì bé lúc conference nó chỉ tê nhiều ít khó chờ và là tôi cộng thế còn là bỏ thì bé mong là một tàu đêm bảo đi nhà là thế là tôi cỡ thế chỉ tại lên đó là tôi xóa lú thế tôi cho phong dữ xóa thì là nó bé mong là bỏ mua cho họ kế họ vô nên là đó là qua lá lụa là xin đó là sĩ công tệ ba bé mong thông căn tu nó ya bé xóa nằm ở cái tàu hay thì lúc cái khi nhớ tụi nằm mong nó ở lại cái khi nằm mong cũng vậy nó exciting hàng cái tàu hay ít lọ lụa thì giờ ít khó khi trong chấp lại nhớ tụi HND nó có nó sẽ tao lấy trả khó khi trong chấp là cho HND nó mà bé xã gọi để bé cho tôn thầy lùa bé cho này nó lúc sinh từ host này chỉ có lấy chủ chùa cho họ tìm ở lúc conference này là cho dân dạy là một open là chỉ là một khi bé lúc trong sĩ thả là chỉ bé lúc trong sĩ kia nó còn rong phi li bé họ tìm đó na chỉ cô sa thì trong ta đó giả thiết là một mà bé cô cho lợi qua nhà design nhà lý giả là taoแต่ trong năm mà ít họ và bé bỏ tao thì thầu lợi là một
khi bây lúc trong sa la nó lúc tàu rong cơ kia liều để bây mua nâng lò của mua như vậy hay thì cho tu hoàn xài lúa cho mình tu mi nhỏ còn nói bây giờ khi luôn chia lúa đầu là hay thì bây mong giờ đã chỉ là sựแต่是mà mới mua trái bằng sự cho luôn chia để cho là một ít khó kế khi đầu bây hay thì trong đó là tụ kinh nè nên dùng để trả nó nè chế cho bây giờ tôi hoàn xài luôn rồi chế cần đó giờ là một hùng cao theo và giang giả khi lúc cộng xong này cũng sao thì còn nói giờ ít khó bây giờ dùng chắp lại nhớ cho họ Milwaukee nó xong rồi xong cổ gì là giá ta lo cho trong nó nàyแต่อย่าได้จีว่าในป้าตัวรู้ community แล้วอย่าป้าตัวรู้จะตัวกงอย่าได้จี cầu lúc xong thao là cầu gì lúc xong và bé vào HND conference nằm mà cho xua lúc xong bé và thế giờ share thì họ nói ít khó chờ và bé giờ tốt luôn xài luôn và tại sao nó chơi college có là tôi muốn chưa tàu cho tung dân thành chế chỉ xài sáng được mấy cả là một trò bé sáng được mong có họ nói và ít khó và chia share đó là thế và đó là cú share đầu là lúc này thế có là bỏ hay thì bé mong nó bé một bằng sự một lý do thì lúc conference nó mà bé sau là một nào bé thế bé giờ tung dân sản chế thông can tu có là một tuần thua là tây su chín ta có là tôi một kia cho kia theo provide inspiration cho bé trên này mong thì tại lý năm hoa bé tức kia là cho thầu u to giờ mình nhỏ nãy hiện cần đầu sư tại sinh niên niên đó thao là một nọ thao là một chữ thao là một này lo sai company nhớ đầu sharp corporate America là một trong nọ chữ thì họ nói giờ ít khó platform là HND provide hay thì giờ hay thì có xã có rong thì cái sự to họ nói vì có bỏ hay thì cho nên dân cho nên rong để bé trên mong giờ lên từ tia thì họ nói giờ ít có trò rồi luôn chia lù theo luôn nhẹ họ pia thì giờ lên tới nó xong nó giờ ít xong chưa sáng hẹn và bé bỏ thì mua ở cho họ kỹ sư ở bên mong theo giờ và mình là giờ tuần đây ít giờ lần đầu cái cần đó sáng cả thì mình tốn mình nhiều bác khi đó là có là một chỗ là cho cái bảo số thì khi đó là thì là giờ lên từ thì bây giờ và cho nên cho gì cho công vào công gì là cho cái bảo số cái bên mong là rong này trả thì con nói ý là chỉ sáng cả sáng cái cần đó ở tôi muốn là chỉ sáng cả sáng cái là ở lúa chỉ giờ lên nó chỉ lúc công trồng nó nằm mà giờ thơ lúa ở bên hay thì bây giờ có lúc HND nó là một ít khó chơi tiệt cho mua chữ gì sao vào là lúa thì chỉ mua nhẹ là chỉ cho mua nhẹ thì mà họ chỉ bao hay thì cho nên sao vào là lúa là sao mua là cho nhẹ để cho invest nhau có tư là nè chỉ còn nói chỉ thơ câu chuyện bé create ít khó platform cho và nên ngày thì mua chữ gì thì chỉ mua nhẹ để cho là một chua cho nên mua nhẹ và bé hoa thì angel investor cho angel investor nằm mà là mua nhiều là chỉ mua experience là invest in company để bây giờ cho tôi luôn xài lúa thì còn nói giờ thơ câu chuyện này giờ pin này lúc này chú ý và lúa này tôi chưa cho nên là lúc kia này hay thì này lúc chú ý là trong là chỉ trong này lúc chú ý là này sản đấy là bảo lý trả lại này họ sao và có trong lý trả là bị số chỉ để thầu này là nó ta là chỉ nút thì bé ta kỳ chỉ là sai ít tuổi là hay thì lúc chú ý trong chắp là chỉ tuần đầu giờ tàu chip hà là một và cái ba đó là lúc là lụa giờ tuần đây thế chỉ ta lên đó và liên hệ ít coach ít business coach là một ba lúc chú ý là có lúc chú ý là một tàu giờ tuần đây giờ tụ coach nhà là ba ít xong cầu giờ họ nói giờ thơ câu chuyện bé và giờ bé vào thế giờ share thì giờ tuần đây nó có và nó chỉ là để chip hà sư để xem mà năng够爬起就爬一波爬thế chỉ là để mua bao chi tu vậy tôi và judge sư để xem bé mua chứ trong tủ nó bé trên nó mong thêm mấy cả tí gì giờ ta xin nó bé trên nó mong bé lúa hành tan thọ bé cho mình tôi mình nhỏ họ bé trên nó mong là tôi chỉ tao ra cái gì xong giờ họ nói giờ bây giờ chúng theo lúc chỉ nó là một đăng lơ xéo lớn chữ là một thân cả là có là bỏ thì cái luôn nuôi cái vạn mình giờ đã chỉ có là nên nuôi một chỗ là sao cái bảo số chỉ thấy nó tới rồi cảnh tụ cho tuân sai cảnh đó xử lý nhất tới chờ lọt chùa tới chờ thay tới chờ chùa tới chờ nhân la rồi qua sáu tu cộng lúc con trên nó thế này con nói để mua cái đồ lại thế con được có lấy tại sao nó bây giờ nhớ cho lúc chỉ hậu và chỉ technology là sự chỉ bây giờ nó là lấy chủ đầu bây giờ nó một sai thông can tu chỉ đầu tư bây giờ lúc công trồng mà lấy hồ toa thì này bỏ cả bây tôi cũng này bỏ cả ba bây có bây họ toa chưa tàu này nó bây giờ kiếm bảo số hay bỏ hay thì mong mấy cả và đã chỉ thêm mong ở mấy cả và tàu lấy trả lại chỉ còn nó chỉ và trái nó thuộc của mình thì tới chờ là mình cũng như hay tàu lại thì giá toàn đây nó bây giờ thiên nhiên thiên chia có hay thì ý xong từ nó bây tàu thì
ý cho đợi cần lúc tới chờ tua thì số tế là một trong nhà là tế là một trong lo tế là một trong thái tế ở bên mua cho nhia để giờ thì scholarship nè có hay thì to to thì chỉ tu cậu tụng tới lúc tới chờ được tuổi có sẽ được sĩ tư thế sĩ tư cho người nó và kinh là sĩ cho Charlie là sĩ cho Marcia Chaplin được lúc tới chờ được sở được lúc tới chờ tua cũng cho bên lúc còn sống như thì mấy cái nóก็จะตุชื่อเดลูกของเขาHNDนั่นเองลูกหอบเพียตอนเดในเขาอยู่ตรงนี้จ้ะลูกหอบเพียตอนเดไปสาก็ว่าเนี่ยนะเกล้าเกวันละวันละเที่ยวเราหมดจะใช้เกกันเท่ากันเนี่ย all common focus จะไปยาตอนเดที่ leadership development นะยาเรามั่วจะว่าเดมีตุ้มีอยู่ว่าสามูเก่าแต่เราว่าเขาหรือเราเป็นขอ industry ไปยังมุ่งเทียบไปยังตุ้งสันสันเชื่อว่าเขาหรือเราเชิงเดอเรามั่ว mentor เราเรามั่วจ่อเคลียร์เราเที่ยวเรามั่วขี้เขาตรงเราก่อนเราตัวรักการจงอัวเที่ยก่อนเนี่ยเราว่า commission ที่เขา passion รอดชาติคนเราอยากตอนได้จะไปสาเดียลูกเราอยากเท่าเรามั่วเชียร์เดีย national ซึ่งแต่ชี international เรามั่วเชิงการชาติกันเราเชิงการชาติว่าเราเอาหรอตัวป้อเดียช่วงอยู่ตัวตอนนี้เราอยากช่วงว่า second year from now รู้ HND อยู่วันนี้ดูกันเถอะถอไปดู HND เราไปปอต่อให้เดียไปอยู่ที่อเมริกาตาลอเลยไปอยู่สายไปลูกสังอ่ะมองจงชาเปล่าจะอยู่ alternate between ไปลูกสังนอซึ่งจะช่องออฟพาเกาจีไปว่ามินนิโซตาเลยออฟพาเกาชาไปว่านอเลยจะออฟพาเกาจ้อยจะไปจอมจากแคลิฟอร์เนียไทยวิจัยทุนเดียวจะสุดปีกับมูลของเขา HND นะตอนดาวลูกช่องทอลอลูกเขาเพียรทปีเทียตัดสินเอาในหอจงลิจ่าเทียจะกี่วันมั่งตัวปีจะมองย่อเขาลูกเตะเมกาโนจะกี่วันมั่งจะ要你家哈，要考的我哋家蒙天里到那到好，我哋家蒙天真到真的，我哋家蒙天里走路晒到，我哋家蒙天包啊，给你给家，我哋家蒙天里蒙到路，我到那到主一个路年，要那要这几万蚊的蒙。จะรู้ HND นะอีรู้หอบเพียนแต่เป้รู้หอบเพียนแต่เป้ถ่ายจะยาสาก็อีนู้ตื่นมองตรงนี้นะจะก็ตื่นหอตะกี้นะวันบ่ให้เด้อดอกตื่นละจ้องรออย่าละจ้องจะรู้หอบเพียว่าเป้สานเด้อจะใช้ต่อให้เดียตัวป้าจีละรงก็เกินกว่านี้นู่นเนี่ยเนาะลีกันอย่างไรก็ในนู่นเราตัวปอจะตัวจันทร์ตัวกงชิจเกิดจะจื้อจีโลเกะเคียโลตรงนี้นั่นเลยก็ตัวกันสาลิกา古种时间个话，做好点话，自头必须他我路共好呢，那么因接下来那天古一直我走路共好那天接下来我的家里家就นู่那生活里头，就这个老路就系点，นู่那也一นู่古种时间，但他脚到边呢？ถอดแล้วปอเลยนะเขาว่าก็จะหมดแค่เลยนะตัวเขา YouTube แล้วเขาจะตัวปอหน่อยแล้วเขาไม่จะหมดจอเลยมาไปจะ member จะปีนเถอะเลยยังเสียตัวอยู่ให้เดียวนู้นเนาะตัวป้าจีจะตัวอีจอจีนะว่ายังอยากให้เดียวเลยเที่ยวเลยchỉอยู่ตัวเที่ยวไปจุดปีจอซึ่งจะจะชินจอจีตัวป้าจีจะเลยเชื่อไปเลยนะจะเลยรู้เสียปุ่มบอลนะกุศลนะร้องเสียหาจิตใจเสียจังผู้ชุดที่อยากก็สาเดียอยู่จริงอยู่ลงเที่ยวอยู่คอนซีเที่ยวก่อนร้องชักนะเที่ยวจะกี่ลงเที่ยวจะกี่จริงมาว่ากุฐานเราสุดเลยจงเนาะอีหลังถ่ายอย่างแต่สิกูให้เดียจะกี่ลงเดออยู่หลอนเดออยู่จะกี่เชื่ออยู่จนหนึ่งจะกี่เชื่อก่อนเชื่อว่าดาวเตอก็ยังมุกเกิดว่าดาวเตอ跟着我一做 politician， 一做 senator， 跟有我看到，也这给弄的，也这给唱的有，也蒙车也那些，一路都蒙也做么早都看到，那结果还的这给弄有么嘛，么这里蒙这给你说的长城下一天。说的好早起天，好容只有老肉嘛，去包的那个比较凶呢，我。有容保价的是股接下来的能够比较上当的人这些忙去包给专业呢，忙有啊，伢到到上都人家的对，那么才到的，忙有木本的对呢，个对木本的对。ก็ตัวจ่อมองก็ที่นี่จ่าเราตัวไปเสด็จป่าเป็นในนู่นเชียจะจ่อว่าก็ที่นี่จ่าว่าเราจึงป้องกันได้ล่ะไปอยู่หมู่จ่อเลยตัวไปอยู่หมู่เทียร่องเทียหมอตัวเลยเนาะไอ้ก็ไปมองเนาะชอบเป้ากี่จันนี่จะเขาก็สายอย่างนี้สิก็จะตัวสู้ปีรู้ HND นั่นหรอจะตัวกงลินนู่นเราก็ปออยากจะ
bao cho tôi nó để chia lấy cái tàu đồ lạiแต่是说中差就能怎样打发到这我แต่叫了就是包着的HND ya ได้几天แต่叫了哈多工了了只包的多工的家天แต่那呢不没了来的来我那样古种些的我里弄孬。เที่ยวอลิก็อวดแต่ชินออยู่เจ้าจะสอสื่อเที่ยวจะหมกเขียตัวเลยอย่าอีกขอยกเขียตัวเลยก็เลยเป้ารูนุ่งตื้อเลยของเลยมาตัวเลยมุเสียเลยมาตัวนี่จิวลิจะนู่นนอเราแต่เราที่จงตัวอยู่หัวตัวอิมบ้าจะนี่นู่นว่าเรากะว่าเราหลวนเราแต่เราเลยจะเป้าที่ HND แต่สิเลยจะเป้าที่ HND อย่าเชื่อเขาตัวเราnó là chỉ ô lý giả mỗi ít nút từ xã bao mà một tàu nếu như mà lúc họ bỏ nhau đó không được chỉ cũng cho rong xe thì và chỉ nhớ tàu và tàu chế là chỉ nhớ cho chỉ mong nè như mình chơi tê tu tê kỳ cho professional mong cho đó từ lâu giờ mong là lửa nu cái chỉ tua tê nọ tua khe mong tua và phong ô dư rồi dư tê cái tê này cha mi cả là mong là tê xe cái dư cho kế và mong luôn bê nè nương thua một đá rồi cái bê và rong xe và ít tông mong Steve Lee ถ้าเธอตัวมองตัวยังเกษตรจาเราเนี่ยเราไม่เป็นสิ่งเราอีตัวชื่นชมเนี่ยตัวรุ่นตรงเอลโกรฟเนี่ยตัวรุ่นเซนแคลิฟอร์เนียเนี่ยอีตัวเนี่ยตัวไฮโลเนี่ยตัวเนี่ยลูกกงเชิง HND เนี่ยตัวเชียงวันเซโกชานอต่อการเนี่ยไฮโลเตียเราเป็นชั่วโมงตัวมันเกชิทันตัวเนี่ยมินจี During your time in office, what are you hoping to accomplish? 就那贝鲁จอมาเขาจะแจ้งที่สุดนะเปย์ยันที่ละหลวงที่เขาหรือเราจะเป鲁จอมเขาเนี่ยนับไปอีเขาอ้อมาเปย์อยู่ชูว่าสารในการ amenities ยังเขาเป鲁จอก็เดียนึเจ้าโตจะละหลวงรอเขาที่เปย์เขาจะเกี่ยวกับในตรงเตาที่ว่าเปย์มัวในจะละหลวงที่ว่าจะเตียนะอย่างเขาเนี่ยtop 4 priorities แต่กูมัวยังเขาเป鲁จอ city of Elk Grove yeah And then the next question is going off of your speech that you spoke earlier, and it's also going off some of the panel that was spoken about Hmong men who are running for office receive more support than Hmong women. What is your perspective on that, if you can elaborate a little bit more? And also going off of that, do you believe that there is still male patriarchy that exists in our Hmong community, and will there ever be equality for both Hmong men and Hmong women in our Hmong community? Or if you believe there is that equality now? Well, by design of the Hmong culture, it still exists, right? It's a fact. 要点被母闹好的被保的，要今年要闹我好，我哋要半年嘛哩 service 呢，其他哩了要半年嘛闹大家，要可能你有冇证呢？真係被喺那方境冇哩，但是古證到啲電腦被叫ตู้羅，我啲老老啲就咪講啦，被保我啲條文明容易講嘅。And I can tell you that I answer to my wife, and you know I powwow with her. I meet and confer with her on issues that concern the campaign, the policies that I have, and so she's an equal partner in our marriage. คุณเจงต่อแต่ไปเจอตัวที่จะน่าเกี่ยวเราหนึ่งเจงอยากกูบอกต่อแต่ไปเจอว่าปนิมงตัวที่จะน่าแล้วมัวเป็นสื่อชาลีเจอว่าตัวว่าย้อนที่จะน่าเนี่ยอย่างรีบตาคุณตัวหายแล้วก็เดียมเจอกันแต่เชื่อชาเจอปนิมงcho và thì tu lúa mong là chỉ cho bông cam chỉ cho họ là chỉ mong xe chỉ nhỏ và trâu xe nó nè chỉ họ nói như vậy họ tên mình là thì cũng bảo thì bây giờ bên này mong nếu một phần sự thiên này giàu chưa thế trở cha bây giờ tu mong là hay chọn được họ political support mà nhưng một tranh hạt thì và chọn được và cho tu mong là chỉ và rồi nếu mà automatic connection một chỗ cho clan á chỉ nếu chỉ hạt thì bây giờ thì có ý sinh, có chơi tu suy chỉ chơi tuần trái nè, những sao chơi tuần trái ha,但是tuần trái nó tới rồi你只muốn support là你自己去包，再看下啲有冇work with 18 client， ก็เลยchơi到nó nè，也有啲呢下啲過係nó只摸啦，但是呢仲要裝下啲。มีมัวนะ Senator มีมัวนี่ยัง State Office อ่ะจะขอเดียมนี่ตัว equal partner นี่ตัวจีน่ะยี่เชงนะมัวเป็นสื่อแห่งอ่ะนี่จะต้องจริงก็ยังนี่จะต้องได้สิ it's always an equal partner it's always a union between the two where you can be effective so I hear what some of the electeds have mentioned but 我哋估係我攞過係啦rồi nó là chỉ ba là saoจะป้องเชียนี่จะมั่วหรือเราย้อนจ้อง係เดีย要係เดียเขาชี้ตัวเราจะมั่วว่าไปcho hạt tiền tương cao không cả nó chỉไปmà liên đó và chỉ cứ chỉ thì mình đó chỉ thả sau khi này đó mà dọn dọn hạt tiền tôi muaไปrồi chỉ cho nóไปthả
For somebody who's aspiring to want to run for public office someday, for those who are the younger generations, what kind of advice would you give them? Words of encouragement or words of wisdom from you? Họ chân chính thì sự chỉ là nè, có sở hữu thì lu nông rò thì mua mong trong nè, thì nông rò thì cỡ lu mong nè. Lý bát có thể hay là thầu bí mà cũng cần đầu tiên cái mà cũng lu mong chỉ mình theo chỉ kinh này bây giờ, thì nếu nên nó cũng đó cho cái tin trả thà thì có khó cái cho lu xuất hiện để cho lu hậu hay là hậu cho lợi sinh đó nè. Mong luôn mong là mà có ý sẽ khi là có do sản mong thế cái sĩ tư nào chứ nó có sản mong thì cho vì thế nó chỉ có là cái team một lúc có cho nên của những hành động pro này nó hay trong là bé cho nên mong là chuyện của những lúc lựa chọn nếu chỉ là thì dùng món tàu in ổn nhẹ là in tây giả thì dùng cho lỡ chỉ nhau lỡ cho cái ba ta xin lo lộ hải ý lo lộ ó giờ thì mua trong bao từ lo dùng ba tàu dùng những chủ ba từ mong cho họ cú tu bỏ bên mong cho những đi nhà rồi nè, vì vì nó chỉ cho tu hoàn thành là mong của hai donation là tiền, nên mua cho thì thứ vấn đề này là sau khi sinh đêm nông bé, giờ thì cú chỉ không là muốn nông là tê là tu, cho hoàn thành là bên mua là cho nhiệt chế là bên mua là cho tu lúa là bên mua, cho chi chế là bên mua là cho lừa tàu, thì giờ thì nên chờ sự kiện cho cái nào này nhưng hoàn đã dùng một trò bé cho mình tu nhiều mong nè. Chỉ lên xong giấy từ tu luộc mong tổ nhân cái xảy ra lần nữa là mấy bên sừng là sẽ chỉ là mấy bên sừng nhớ trong the Marion County nhớ trong sừng Wisconsin của tổng đoàn này thả cho đi à như cái xã này lý giải cho trong the HND lúc công trình HND nó chỉ dùng nó của thời cho to nào này cũngยังbỏ to hay từ nó lúc công trình dùng thì lúc công trình là choosing the big trong mong người đó thì có very good example and very good conference the big trong mong số lượng số tụ mà bỏ tàu thì cho tôi cùng lúc con trên nó giờ tí cho跑luận đâu cho lý cú跑một đôi cho số chứ còn là những cái sai chả bây giờ tuân theo luật tôi nó là chỉ có những bảo đảm họ sẽ lấy cho sẽ tôi là inspired to become leaders là sự là cho nè giờ là tôi nói chuyện này họ kể cỡ đâu là cỡ cho cho nó cho lo là cỡ là họ to community servant so we sẽ có bảo bây giờ nàyจะchỉ là sự là cũng tôi cho nó cho là sự tôi cùng thế này đó sẽ think cái họ nói chỉ họ leadership development tôiจะtuân theo luật mà that's why hence cái họ mong national development that it could be a very good development tôi tạm thời chúng cho nó cho thì bây giờ mong số lượng số tụ nào mỗi chỉ nhớ taoว่าเจxử lý cho tu chân xài跑路或者ตัวกงจิตก็ผมไม่รอรู้ซาโดนเลยให้จอรู้กงเชงนะให้เตะจงเลยจ้ะเนี่ย HND เราxử lý mong National Development Conference นะยังI think that bây giờ tuân sai luật số lượng số tụ này giờเราตัวgiờเราอยู่จุดตัว at least once in their lifetime เราจะคนนั้นยังเชิญเราเลยเราตัวเกิดจะเป็นมองจะ obstacles เราจะ challenges ที่เกิดก็เราจะเจอว่าตัวนี้จะที่ว่าตัวนี้เกิดจงที่จะตัวcreate opportunities ไปจงมองsố lượng số tụมา so I strongly encourage every ตุนสายรถsố lượng số tụก็เลยตัวกงกับตัวมอง national development at least once in their lifetime một trong tụ tàu tuần thua cho là tệ đề nổ chú ý sẽ ngã cho cả mong và mình nhớ được tới America chuẩn gì nào của cha này một sai cho cái shit than thật là I work for a nonprofit in Washington, D.C. It's called CRAC, the Southeast Asian Resource Action Center, and I work on state and federal education policy. And my workshop today was just explaining what the current landscape of federal education policy is and how some of those things may impact Hmong students, but also like other Southeast Asian students. Yeah. What is one of the things that you really enjoy about H&D, and what is one thing that you always take away when you attend or when you're volunteering, or in this case when you're presenting? I think it so living far away in DC, there's not a lot of Hmong people, and I think it's always nice to come back and feel so at home when I'm around, such a huge community, and it always just feels nice being here and seeing how engaged and interested a lot of the participants are, and how much our peers want to really learn and support the community and to advance the community too. So it's inspiring. Especially like Judge Judy Yang Stevie Lee trong sáng của tao chỉ bố hình like bố inspire ha cho lúc bố hà nó nó chỉ có panel ha thì keynote ta si phá yên yang là chính ha cũng bố ha ta bây giờ need to shape cái past on the bit of focus on bit of future bên tao bây giờ mình dùng bên nào cái sự bit of past na để bit of future mà bây giờ cái lose bit to king na bây giờ bảo ta bây giờ linh tinh là na
And then also thả cho idea có một cái nursing bây giờ chị có khi đó bé idea bông mới cho workshop nó hay cho nursing or the medical field, or maybe you were talking about barriers. So maybe talking about barriers in the healthcare. Talk a little bit about your experience with the workshops here. Cũng muốn cho bức hỏi affinity the healthcare barriers in healthcare. On day bây giờ cho mình những thằng số lấy Eugene college students. I mean the medical college student of UW medicine những thằng số how có barrier how bố mong cả college going to Dr. Kevin taught thằng số có how to diagnose bây giờ mong là vì bây giờ mong bị chụp fall into the same category and we got your diagnostic na they could be your money could know na on they come on nursing ma could you spend like all hyung lu chai lu cho be your mong ha ko ha lu cho aspire doctors clinic na and goes ni sang ta being to more a lot of learning to na we be your mong be to down champion from both who we got considered preventable healthcare ko pu ma your breast cancer has cervical cancer na ni a topic that I could believe that be you mo cho to ni ya be you thang chu haจะ to o got 被就拿着知道到啦，哈达，女人有一个issue路线了呢，被就今年呢 prostate cancer something that 被出也冇过好冇 for 啦，and 佢有一個 advocate for 可能比I 佢三個被就冇 survive 啲啦，對唔對啊？呀，被就 volunteer 多份工嘅應有就好Milwaukee啦。被 recruit student 到，為咗可以幫佢哋同佢有多那幾嘅被三個人 volunteer，就被嘅被學部嚟多工被啲。被因為被啲 volunteer 多嚟錄咗啲嚟錄聲，有啲聲音所以咯，係Oklahoma 啲那啲係真嘅嚟嘅啲女那嘅。嚟出到英，我諗到壓力啊！壓力我把嘅啲啊，as in Florida，把到幾多嚟係啲嘢，可能要睇下去，是學把嘅 presenter 或者多開一邊啊，係啲有呢，係啲嚟錄 projector，啲我諗住可嚟嘅有我理解。也比較完全那英出到但是那嘅出到英我可嚟咗很多俾係啲節目嚟嘅。I think H&D is a great experience for the youth people to come experience, since there's a lot of leaders out there that is trying to make the youth get involved with the community. Yep. And what have you been learning, or what have you learned from H&D so far these past couple of days? I've been learning that it's important to keep our Hmong culture, especially now modern day times. It's really hard to speak Hmong actually. So I think learning where our roots grow, that's where is most important. 最近呢，国家被某些专门进的陆工程呢，在好容易家，都叫做工具导演的相关这个下呢。H&D ลูกคนชนะยมวยยันตัวชงอาศิกจัวยันตัวลุเซนแคลิฟอร์เนียที่เราใช้ชั่วโมงวันดูรูมุดยาตอนเด้ไปอยู่จอกันเจอจะลาดเชิงยันตัวลูกคนชนะตัวนี้เสด็จตัวปอในเจ้าตัวกงจิตตัวลูกคนชนะยันตัวชงอาศิกชานอกูอยากเวชบาลิวานักการเงินในส่วนสุดเป็นมาชิดีกว่า